Hello hello, xin chào mọi người, chào mừng mọi người đến với Lỗ Béo Studio. Lỗ thấy là có nhiều bạn comment muốn channel review màu White Knight của Nga, nên là hôm nay Lỗ đã quyết định là không chỉ review một bộ mà review và so sánh hẳn 3 bộ anh em họ hàng với nhau luôn. Đầu tiên là bộ White Knight hộp giấy 24 màu hạng họa sĩ. Tiếp đến là bạn Ladoga 24 màu. Đây là sản phẩm nằm giữa White Knight và Sonnet. Cuối cùng là Sonnet 24 màu. Bạn này thì channel đã review khá lâu rồi, nhưng hôm nay vẫn được lên sóng để so sánh với hai anh đại trong nhà. Đầu tiên, về ngoại hình của cả ba bộ đều thiết kế là hộp giấy. Bên trong bộ Sonnet được phủ một lớp plastic mỏng như thế này. Bộ này thì Lỗ dùng khá là lâu rồi nên hơi lem nhem một chút. Còn khi bạn mua mới thì tất nhiên rồi nhìn sẽ sạch sẽ hơn. Tiếp đến là Ladoga. Vỏ hộp bên ngoài có vẻ dày hơn Sonnet một chút nhưng vẫn khá là lỏng lẻo. Bên trong cũng được phủ một lớp plastic với chất lượng in đậm và rõ ràng hơn Sonnet. Trên tay mình là bộ mới cứng luôn từ hãng. Tuy nhiên mọi người có thể thấy là đã có một màu bị chảy lem ra viền rồi. Sang đến bạn White Knight thì chắc chắn và chỉn chu hơn khá là nhiều. Mặt đằng sau hãng cũng có in bảng màu cho chúng ta tham khảo. Bên trong màu cũng được bọc cẩn thận hơn. Bây giờ thì các bạn hãy cùng Lỗ unbox và test thử từng bộ từ hạng học sinh sinh viên đến hạng họa sĩ nhé. Bộ Sonnet này thì mình đã sử dụng một thời gian rồi nên là pan màu hơi bẩn một chút. Mình vẫn giữ cái tấm plastic để bảo quản màu được tốt hơn. Nếu mà bỏ tấm này đi khi mang ra ngoài hoặc là khi không cẩn thận sẽ làm màu dính hết lên hộp giấy. Nên là nếu mà để tiết kiệm nhất thì mọi người chỉ cần giữ lại tấm plastic này thôi là đã đủ để bảo quản rồi nhá. Việc mua thêm hộp gỗ thì cũng không cần thiết lắm đâu. Mình sẽ test lần lượt 12 màu của cả 3 bộ trước, sau đó đến 12 màu tiếp theo cạnh nhau để mọi người theo dõi tiện hơn. Mặc dù cùng một loại giấy nhưng mình thấy bảng màu hôm nay mình làm nhìn có vẻ mịn và đều màu hơn so với video cũ. Chắc là sau khi làm 7749 bảng màu thì Lộ 2021 đã có thể kiểm soát lượng nước tốt hơn so với Lộ 2019 mọi người ạ. Khi cột màu này đứng một mình thì mình cũng chưa nhận xét được gì nhiều, nên là chúng ta sang cột tiếp theo là Ladoga nhé. Bộ Ladoga này hiện tại hãng đã ngừng phân phối tại khu vực Đông Nam Á do khí hậu nóng ẩm gây hiện tượng chảy màu khá là nhiều hơn cả màu Sonnet luôn. Rất may là Lỗ đã nhập được một ít trước đó nên mới có thể làm video này để chia sẻ với mọi người. Mọi người có thể thấy là màu chảy và dính khá nhiều, có màu hồng này còn tách cả keo ra nữa. Tấm giấy thông tin của hãng cũng bị ẩm và dính khá và ảnh hưởng đến tính thẩm mỹ của bộ màu. Nhìn cái tấm này sót quá mọi người ha. Pan màu của bộ này thì có dung tích bằng với một pan của Sonnet. Mình sẽ test thử luôn 12 màu cạnh bảng màu của Sonnet nhé. Hai tông vàng đầu tiên mình thấy cũng không có gì khác biệt lắm. Sang màu nâu thứ 3 và thứ 4 thì có hiện tượng hạt màu nổi lên rõ. Do bảng màu của hai bộ này hơi khác nhau một chút nên là mình chưa so sánh được hai tông này với 12 màu đầu tiên của bộ Sonnet. Xíu nữa bảng màu đầy đủ hơn thì mình sẽ review kỹ hơn nhé. Tông nâu đất này có vẻ giống với tông nâu thứ 3 từ dưới lên của bảng màu Sonnet. Chất mộc bộ Ladoga nhìn mịn mà mượt hơn Sonnet khá đấy. Về cơ bản, qua 12 màu đầu tiên mình thấy chất màu của bộ Ladoga này cũng khá là tốt. Chất lượng có nhỉnh hơn so với các bộ màu hạng học sinh sinh viên ngang hàng với Sonnet. Cột thứ 3 thì chúng ta sẽ đến với White Knight 24 màu hộp giấy. Các pan màu của bộ này được đóng gói chỉn chu hơn 3 bộ trước. Mặc dù chất lượng in bao bì của từng pan màu mình thấy là chưa được tốt như các hãng màu hạng họa sĩ khác, nhưng bù lại thì khá là dễ bóc, chỉ cần mở nhẹ là được. Pan màu bên trong được đánh số mã màu và ít bị chảy hơn hai bộ còn lại do được đóng gói tốt hơn. Tuy nhiên sau một thời gian bóc ra màu cũng sẽ ẩm dẻo như Sonnet và Ladoga, nên là mọi người chú ý bảo quản màu ở nơi khô ráo thoáng mát nhé. Và đây, Lỗ Béo xin trân trọng giới thiệu bãi chiến trường sau khi bóc xong 24 pan màu. Điểm khác biệt đầu tiên của White Knight 24 màu hộp giấy so với Sonnet và Ladoga là bảng màu không có màu trắng. Màu nâu thứ 3 trong cột White Knight này và màu nâu thứ 4 trong cột Ladoga mình nghĩ là cùng một mã màu vì độ lên màu cũng như là hiện tượng tách hạt màu cực kỳ giống nhau. Lộ thấy chất màu của White Knight thì khá là giống với Ladoga, kiểu chỉ khác nhau ở khâu đóng gói và 50% bảng màu thôi mọi người ạ. Sang 12 màu tiếp theo do không cần đập hộp nữa nên là mình sẽ tô lần lượt theo hàng ngang Sonnet, Ladoga, White Knight cho đến hết bảng màu luôn nhé. Các tông tím và xanh của màu Ladoga và White Knight thì đậm đặc hơn hẳn so với Sonnet. Màu tím của Sonnet nếu mà pha với nhiều nước sẽ ra một màu tím đều và mịn hơn. Tuy nhiên chúng ta sẽ chỉ được màu tím nhạt mà thôi. Bảng màu của ba bộ sắp xếp khá là lộn xộn nên là cũng hơi khó theo dõi một chút. Mới đầu mình định ngồi sắp xếp lại bảng màu để các màu giống nhau sẽ đứng cạnh nhau cơ. Nhưng mà sau một hồi thì bạn Lỗ chăm chỉ của các bạn đã quyết định là từ bỏ vì hai bộ Sonnet và Ladoga không có bảng màu và mã màu trên pen nên là cần test từng pen mới xếp được, cũng như là có một số màu khác biệt hẳn so với các mã màu khác.
Hai tông nâu và đen cuối cùng cũng cho thấy sự đậm đặc của các bộ màu phân khúc cao hơn. Ngoài sự khác biệt về chất màu thì bảng màu của ba bộ cũng có sự khác biệt khá lớn, đặc biệt với bộ Ladoga và White Knight. Bảng màu của Sonnet và Ladoga mình thấy là khá tươi sáng, đủ tông và cân bằng. Còn bảng màu của White Knight 24 màu hộp giấy có tầm 6 tông nâu khiến cho bảng màu trầm hơn. Bây giờ Lộ sẽ test độ loang của cả ba màu xem sao. Thường thì khâu này chúng ta sẽ thấy rõ nhất sự khác biệt giữa các hạng màu. Cột thử độ loang hôm nay mình kẻ khá to nên khi loang sẽ là sự kết hợp của cả hai kỹ thuật Wet on Dry và Wet on Wet cũng như test màu trên mảng lớn luôn. Wet on Dry là màu ướt trên bề mặt giấy khô sẽ thể hiện khi mình tô màu thứ nhất trên bề mặt giấy khô. Sau đó khi loang hai màu với nhau thì màu thứ hai tiếp theo sẽ đè lên 50% bề mặt giấy khô. 50% bề mặt giấy ướt đã phủ một lớp màu ban đầu rồi. Do đó trong video so sánh này không giống như review màu đơn, mình sẽ bỏ qua bảng test kỹ thuật của ba màu mà làm luôn bảng này nhé. Màu Sonnet lúc mà tô khi ướt mình thấy màu hòa vào nhau vẫn khá là mượt, tuy nhiên khi khô thì có sự khác biệt khá. Độ loang và hòa màu của Ladoga khá tốt, khi màu khô cũng không khác biệt gì lắm so với khi màu ướt. Tuy nhiên do mình lấy màu trực tiếp từ pan tô lên giấy luôn nên có một gam màu hồng cạnh màu tím thì vẫn hơi nổi hạt pigment lên một chút. Mình nghĩ hai tông này sẽ cần lấy màu ra khay trộn đều hơn trước khi tô lên giấy thì sẽ mịn hơn. Do chất màu tương tự nhau nên độ loang của White Knight giống với Ladoga khá là đều và mịn. Từ đây chúng ta có thể thấy rằng hai bộ này khi sử dụng trên mảng lớn với những kỹ thuật cao hơn sẽ đem lại hiệu quả tốt hơn so với Sonnet thuộc hạng học sinh sinh viên. Bây giờ các bạn hãy cùng Lỗ vẽ tranh chi tiết hơn bằng ba bộ này nhé. Lộ đã đi nét trước 3 góc bếp với rất nhiều đồ ăn bằng bút line Marvino trên giấy Nabi Aquafast cho video ngày hôm nay. Hôm trước Lỗ có lội dòng về các bài post Q&A hồi trước và tìm được câu hỏi khá là hay của bạn 8A Trương về việc là đi nét tranh bằng mực đen có liên quan đến độ cứng của bức tranh hay không. Theo quan điểm cá nhân của Lỗ thì đi nét bằng mực đen sẽ không ảnh hưởng đến độ cứng của bức tranh nếu các bạn chọn tông màu phù hợp. Mình thường chọn màu của bút đi nét dựa vào tông màu hoặc là ánh sáng chủ đạo của bức tranh nhiều hơn. Ví dụ như tranh trong video ngày hôm nay, tông màu chủ đạo có ánh nắng vàng từ cửa sổ kết hợp với các tông hồng, đỏ, cam nên mình đã chọn màu nâu để tạo cảm giác ánh nắng chìm vào cả nét viền hòa vào với tranh. Thường thì mình sẽ có một số cách lựa chọn màu bút đi nét như sau. Thứ nhất là nếu mà ánh sáng và tông chủ đạo của bức tranh là màu vàng cam, chúng ta có thể lựa chọn bút đi nét là nâu, đỏ, cam, hồng và đen nếu bóng tương phản mạnh. Còn đối với tông màu xanh dương, hồng, tím, có thể sử dụng màu đen, tím, hồng, xanh dương hoặc nâu cho bút đi nét. Các tranh mình thường sử dụng bút đi nét màu đen thường sẽ là những tranh có tông màu chủ đạo là tông tối hoặc là các tông màu sáng có độ tương phản mạnh với tông tối. Còn những tông màu nhẹ nhàng và bóng đổ như video ngày hôm nay thì mình chọn nâu cho an toàn. Mình thấy màu nâu đậm, nâu đỏ thường là màu an toàn cho tất cả các tông khi lên màu cho cả tranh vẽ truyền thống hay là tranh vẽ máy. Còn trường hợp bắt buộc không có lựa chọn nào khác ngoài màu đen thì mình sẽ vẫn sử dụng như bình thường thôi và cố gắng đi nét mềm hơn bằng các nét thanh, nét đậm để có thể phù hợp với nhiều tông màu hơn. Về cơ bản thì mọi người nhìn kỹ có thể thấy là hai tranh sử dụng màu Ladoga và White Knight thì các mảng lớn và các mảng đậm trong và mịn hơn so với màu Sonnet. Về giá thì một bộ Sonnet 24 màu có giá là 250.000, Ladoga 24 màu có giá là 475.000, còn White Knight 24 màu có giá là 530.000. Nếu các bạn mới tập vẽ và muốn tìm mua một bộ màu không quá đắt, dung tích màu lớn để luyện tập và không quá quan trọng về ngoại hình thì có thể tham khảo bộ Sonnet 24 màu nhé. Các bạn có điều kiện hơn một chút cũng có thể tham khảo hai dòng Ladoga hoặc White Knight vì một điểm cộng khá lớn là dung tích màu nhiều hơn hẳn các dòng màu cùng mức giá trên thị trường.
Về Ladoga mình thấy là chất màu tương tự White Knight nhưng mà có giá rẻ hơn do một phần cắt giảm chi phí đóng gói cũng như là bảng màu có sự thay đổi. Cá nhân mình thì thấy bảng màu của Ladoga có vẻ hợp lý hơn so với White Knight 24 màu hộp giấy. Rất là buồn là hiện tại sản phẩm này không còn được phân phối tại thị trường Đông Nam Á nữa và lỗ cũng chỉ còn lại 4-5 bộ cuối cùng thôi. Khi hết hàng thì sản phẩm sẽ không nhập lại được nữa. Do đó nếu bạn nào muốn mua một bộ màu chất màu giống với White Knight với bảng màu và giá thành tiết kiệm hơn thì có thể tranh thủ thời điểm này nhé. Lỗ vừa check giá của bộ này tại thị trường châu Âu lên tới 1,4 triệu một bộ lận mọi người ạ, quá đáng sợ. Khi nào rảnh thì Lỗ cũng sẽ review thêm về bảng màu của Leningrad hộp giấy với bộ White Knight 24 màu này nhé. Còn bây giờ thì video cũng dài rồi, hy vọng là video có thể giúp ích cho mọi người trong việc lựa chọn một bộ màu phù hợp với nhu cầu tài chính của bản thân. Hiện tại thì Lỗ đang có chương trình miễn phí ship dành cho đơn hàng trên 200.000 với các đơn hàng đặt hàng tại website và fanpage Họa Cụ Lỗ Store để chào mừng sinh nhật Lỗ ngày 25 tháng 5. Nếu các bạn có nhu cầu mua họa phẩm, hãy ủng hộ Lỗ tại đường link Lỗ để bên dưới phần mô tả hoặc là phần comment của video nhé. Đừng quên like, share video và subscribe channel để tiếp thêm động lực cho team Lộ Béo nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. Bye bye!